Chúng ta hãy cùng bắt đầu chuyến lặn sâu hôm nay bằng một cái bối cảnh nhé. Một cái bối cảnh mà kiểu có lẽ bất kỳ ai từng hít thở bầu không khí của ngành logistics, đặc biệt là những người làm nghề sale cước vận tải ấy, đều đã từng nếm trải qua. Chắc là một bối cảnh rất quen thuộc đúng không? Chuẩn luôn, đó là một buổi sáng thứ hai. Cà phê trên tay này, năng lượng thì ngút ngàn, tay gõ phím thoăn thoắt trên các hội nhóm Zalo, Facebook hoặc là hì hục gửi tin nhắn trực tiếp cho hàng loạt khách hàng tiềm năng. Kiểu đang hưng hực khí thế đầu tuần. Đúng thế, và cái dòng tin nhắn kinh điển nó hiện ra. Kiểu, tàu bên em đi tuyến Mỹ nhanh lắm, giá cực tốt, service thì hỗ trợ nhiệt tình từ A đến Z luôn ạ. Nhấn nút gửi, cảm giác hy vọng dâng trào về một tuần bùng nổ doanh số. Nhưng mà thực tế thì sao? Thực tế thì 10 phút trôi qua, 1 tiếng trôi qua, chữ xin hiện lên cực kỳ lạnh lùng. Ôi, nỗi đau mang tên xin không rep. Rõ ràng, kèm theo đó là một sự im lặng, nói chung là kéo dài đến vô tận luôn. Không một lời hồi đáp nào cả. Cuộc trò chuyện nó kết thúc trước cả khi nó kịp bắt đầu ấy. Vậy thì chuyện gì đang thực sự xảy ra ở đầu dây bên kia? Phân tích kỹ thì đó là một sự chệch nhịp hoàn toàn về mặt bối cảnh. Kiểu những gì người gửi tin nhắn không nhìn thấy là ngay tại cái thời điểm tiếng tinh báo tin nhắn giá cực tốt đó vang lên ý, vị khách hàng ở đầu dây bên kia có thể đang như ngồi trên đống lửa rồi. Ngồi trên đống lửa? Ý là họ đang gặp rắc rối ở cảng à? Chính xác, họ đang vật lộn với một mớ hỗn độn thực sự ở hiện trường luôn. Kiểu như một lô hàng 5 container của họ vừa bị rớt lại tại cảng Cát Lái chẳng hạn, không kịp xếp lên tàu mẹ. Wow, rớt tàu là căng đấy. Phí lưu bãi ở cảng và lưu vào container ấy, nó đang nhảy số từng giờ. Nó giống hệt như việc chúng ta bước lên một chiếc taxi, yêu cầu tài xế đỗ lại chờ nhưng máy vẫn nổ. Và cái đồng hồ tính tiền cứ thế nó nhảy liên tục không có điểm dừng, đúng không? Chuẩn luôn. Trong cái khoảnh khắc dầu sôi lửa bỏng đó thì bộ não của họ đang ngập tràn hormone căng thẳng rồi. Họ hoàn toàn không có băng thông, không có tâm trí đâu để mà tiếp nhận những cái lời quảng cáo dập khuôn kiểu vô thưởng vô phạt giống hệt của 100 người khác vừa gửi đến. Tức là chúng ta đang hồn nhiên cầm một cái tờ rơi quảng cáo nhét vào tay một người đang loay hoay dập lửa trong chính ngôi nhà của họ. Đúng vậy, một sự vô duyên mang tính hệ thống luôn. Và cái tài liệu cốt lõi trong chuyến lặn sâu hôm nay của chúng ta có chỉ ra một cơ chế rất rõ ràng về chuyện này. Kiểu khi chúng ta cố gắng bán chỗ trống trên tàu hay là cước phí rẻ, đó chính là lúc chúng ta tự dán mác mình là một món hàng hóa thông thường. Dễ dàng bị thay thế. Chính xác, cực kỳ dễ bị thay thế. Và hậu quả là chúng ta tự ấn nút loại mình ra khỏi vòng chiến đấu luôn. Chuẩn xác, là một món hàng hóa thông thường. Ngành logistics này là một cái hệ sinh thái vô cùng khốc liệt, đầy rẫy những biến số bất ngờ, từ thời tiết, kẹt cảng cho đến thủ tục hải quan phức tạp. Kiểu nay kẹt mái tắc là chuyện thường ngay ở huyện. Đúng thế. Thế nên nếu chỉ chăm gửi báo giá, người sale chỉ đóng vai trò như một cỗ máy cung cấp thông tin thôi. Điều mà thị trường này thực sự khát khao ấy, nó là thuốc giảm đau. Thuốc giảm đau. Đúng. Khách hàng đang chảy máu ở đâu, chúng ta phải có khả năng cầm máu ở đó. Kiểu bán giải pháp, bán sự trơn tru cho chuỗi cung ứng, chứ không phải bán một con số trên bảng báo giá. Nắm bắt được nỗi đau là một chuyện, nhưng mà làm sao để khách hàng chịu phơi bày cái nỗi đau đó ra cho chúng ta thấy lại là một câu chuyện hoàn toàn khác nhé. Rõ ràng rồi, không ai tự nhiên đi kể khổ với người lạ cả. Đúng, nên trong những phút tới, chúng ta sẽ mổ xẻ tường tận cách đọc vị những vết thương ẩn sâu này. Nhưng mà khoan đã, ở phần sau của cuộc thảo luận này, chúng ta sẽ lật nỏ một cơ chế cực kỳ thú vị. Cơ chế gì vậy? Một đòn thế Zero trong đàm phán. Đúng vậy, mượn lực trong võ thuật để áp dụng vào thương thuyết. Nó là một chuỗi 6 bước để lật ngược thế cờ khi khách hàng tự nhiên dội một gáo nước lạnh là giá bên em cao quá. Nghe hấp dẫn đấy, cái câu giá cao quá là ác mộng của dân sale rồi. Chuẩn. Nó thực sự làm thay đổi hoàn toàn cuộc diện cuộc chơi luôn, nên mọi người đừng bỏ lỡ nhé. Còn bây giờ thì hãy bắt đầu với nền tảng đầu tiên. Một cái bộ khung kinh điển nhưng đã được tinh chỉnh lại cho đúng cái môi trường khói bụi của cảng biển và container. Bộ khung spin đúng không? Chính xác, khung tiếp cận spin. Nhắc đến chiến thuật spin, nhiều người thường liên tưởng ngay đến những ngành kiểu như tư vấn tài chính hay là bán phần mềm doanh nghiệp B2B cơ. Ngành logistics ít người nhắc đến cái này. Đúng thế, nhưng mà khi nhúng nó vào môi trường logistics, nó đòi hỏi một sự chuyển đổi về mặt ngôn ngữ và tư duy rất là lớn. Hãy thử hình dung qua một lăng kính thế này đi. Cái việc tiếp cận một tài khoản khách hàng logistics ấy, nó cực kỳ giống với việc làm một bác sĩ chẩn đoán. Bác sĩ chẩn đoán? Thử tưởng tượng một bác sĩ xông thẳng vào phòng chờ bệnh viện, trên tay ôm một rổ thuốc đủ loại màu sắc và hét lên với tất cả bệnh nhân là thuốc này hạ sốt cực nhanh, mua đi. Ôi, thế thì bệnh nhân chạy mất dép. Đúng rồi, đó chính xác là hình ảnh của tin nhắn tàu em đi nhanh, giá cực tốt.
Một bác sĩ thực thụ không bao giờ kê đơn khi chưa cầm ống nghe lên. Họ phải bắt mạch, phải đặt câu hỏi. Và đó chính là chữ S đầu tiên trong hệ thống SPIN. S là situation, tức là tình huống đúng không? Chuẩn luôn. Tình huống. Khám bệnh để xác định vạch xuất phát. Cái bước tình huống này là để đo lường xem hệ thống cung ứng của khách hàng đang được vận hành ra sao. Chẳng hạn, tài liệu chuyến lặn sâu của chúng ta gợi ý những câu hỏi như là hiện tại các lô hàng của công ty đang đi theo điều kiện EXW hay FOB. Nghe có vẻ giống một câu hỏi nghiệp vụ thông thường nha. Nhưng nó không phải là một câu hỏi tu từ đâu. Đằng sau nó là cả một cơ chế phân bổ rủi ro đấy. Nếu họ đi hàng EXW, tức là Ex-Works, giao hàng tại xưởng, nghĩa là họ phải chịu mọi rủi ro và chi phí từ cửa nhà máy của họ cho đến tận cảng đích. Trách nhiệm lúc đó là khủng hồ luôn. Đúng vậy. Nhưng nếu họ đi FOB, Free on Board, giao qua lan can tàu, thì gánh nặng lại khác hẳn. Việc biết được cái situation này giúp chúng ta định hình ngay lập tức mức độ rủi ro và những khó khăn tiềm ẩn mà họ có thể đang gặp phải. Hiểu rồi. Và một khi đã nắm được tổng quan tình hình sức khỏe, vị bác sĩ bắt đầu dọi đèn pin vào những vùng có khả năng bị tổn thương. Đó là chữ P, problem, tức là vấn đề. Thay vì hỏi chung chung kiểu, dịch vụ bên đối tác cũ tốt không? Đúng, hỏi chung chung thế khách sẽ bảo, tốt lắm em, rồi cúp máy luôn. Thay vì thế, tài liệu khuyên chúng ta nên chọc thẳng vào những rủi ro thường trực mang tính đặc thù của ngành. Ví dụ như sao? Kiểu như hỏi là, vào mùa cao điểm cuối năm ngoái, bên forwarder cũ có đảm bảo được vỏ container rỗng cho xưởng mình đóng hàng không? Hoặc là, tuyến đi châu Âu vừa rồi, việc thông quan có bị vướng mắc giấy tờ gì gây chậm trễ không? Nhắm thẳng vào nỗi đau luôn. Đúng, đây là lúc chúng ta gợi mở để khách hàng tự nhận ra và tự nói lên cái sự ngứa ngáy, bất tiện của chính họ. Và ngay khi họ vừa thừa nhận sự khó chịu đó, thì chúng ta bước vào một giai đoạn mang tính quyết định, được gọi là I implication. Tức là hậu quả. Hậu quả. Nghe hơi căng nhỉ? Tài liệu mô tả bước này bằng một hình ảnh rất mạnh, đó là sát mối vào vết thương. Wow, sát mối luôn. Nghe qua thì có vẻ như chúng ta đang làm khó khách hàng ấy. Nghe thì phũ phàng thật. Nhưng nếu xét về mặt tâm lý học hành vi, bước này là không thể thiếu. Bởi vì con người sinh ra với một cơ chế phòng vệ tự nhiên. Chúng ta luôn có xu hướng phớt lờ, chịu đựng những vấn đề nhỏ để tránh sự xáo trộn của việc thay đổi. Kiểu quen dùng bên cũ rồi. Dù có hơi lỗi tí, nhưng đổi một đối tác vận tải mới là cả một sự phiền phức lớn. Rất lười đổi. Chuẩn luôn. Rất lười. Nghĩa là nếu chỉ dừng lại ở mức một sự bất tiện, thì họ sẽ không bao giờ hành động. Chúng ta phải làm cho vết thương đó nhức nhối, đến mức họ nhận ra cái giá của sự im lặng còn đáng sợ hơn cái giá của sự thay đổi. Đúng vậy. Cơ chế ở đây là lượng hóa nỗi đau. Hãy tưởng tượng chúng ta tiếp tục câu hỏi là nếu việc thiếu vỏ container lặp lại và khiến lô hàng bị delay 1 tuần, thì tiền phạt vi phạm hợp đồng giao hàng với đối tác bên Mỹ sẽ rơi vào khoảng bao nhiêu? Đụng đến tiền phạt là sôi máu ngay. Chưa hết, còn phải hỏi thêm là liệu dây chuyền sản xuất của họ có bị đình trệ không? Từ một cái sự cố đáng tiếc đơn thuần, qua cái bước implication này nó phình to thành một nguy cơ thiệt hại hàng chục ngàn đô la và đe dọa trực tiếp đến uy tín thương hiệu. Nỗi đau lúc này nó không còn là chuyện hư cấu hay là phàn nàn vặt vãnh nữa. Đúng, nó hiện hữu bằng những con số thực tế luôn, ép bộ não khách hàng phải phát ra tín hiệu SOS để tìm kiếm giải pháp. Cực kỳ sắc bén. Và ngay tại cái khoảnh khắc họ đang loay hoay với cái tín hiệu SOS đó, thì vị bác sĩ mới nhẹ nhàng rút từ trong túi ra chữ N cuối cùng, Need Payoff, hay còn gọi là lợi ích. Trình làng giải pháp đúng lúc. Đúng thế. Đây là lúc chiếc phao cứu sinh được ném xuống. Một ví dụ trong tài liệu rất đáng chú ý, kiểu chúng ta sẽ nói, nếu em có thể thu xếp một booking cam kết 100% không rớt vỏ, đồng thời xin thêm được 14 ngày liêu bãi miễn phí đại cảng đến để đề phòng kẹt cảng, thì điều đó có giúp bên mình loại bỏ hoàn toàn rủi ro phạt hợp đồng không? Một câu hỏi chốt hạ quá mượt. Quá mượt, nó là một sự chuyển đổi trạng thái tâm lý. Chúng ta kéo họ từ vũng lầy của sự lo sợ lên một cái nền đất vững chãi của sự an toàn. Nhưng đợi đã. Đúng, phải nhìn thẳng vào thực tế hiện trường một chút. Lập luận của hệ thống SPIN nghe rất logic, rất chặt chẽ trên giấy. Nhưng hãy tưởng tượng chúng ta đang gọi đến cho một trưởng phòng operations. Một người đang bị kẹt dăm ba cái container ở cảng chẳng hạn. Chuẩn. Điện thoại thì reo liên tục, sếp thì giục, hải quan thì gọi inh ỏi. Chúng ta bốc máy lên và bắt đầu từ tốn. Dạ thưa anh, tình hình công ty mình dạo này, đảm bảo là chưa nói hết câu chữ S, họ đã dập máy cái rụp. Và đưa thẳng số điện thoại vào danh sách chặn luôn. Chắc chắn rồi. Con người trong cái ngành logistics này đầy rẫy sự hoài nghi và thiếu kiên nhẫn. Làm sao có thể mang một cái bộ khung dập khuôn rồi áp dụng cho mọi kiểu người được? Cái lỗ hổng mà chúng ta vừa chỉ ra ấy, nó cũng chính là giới hạn lớn nhất của mọi kịch bản bán hàng. Bạn có thể có một loại thuốc giải độc cực kỳ hiệu quả, nhưng nếu bạn đưa nó cho bệnh nhân sai cách
họ sẽ nhổ ra ngay lập tức. Rất hợp lý. Đó là lý do tài liệu đặc biệt nhấn mạnh việc spin không bao giờ được phép đi một mình. Nó phải được gắn liền với khả năng đọc vị và phân loại con người. Chúng ta không thể dùng chung một tông giọng, một cấu trúc trình bày cho tất cả mọi người được. Vậy tài liệu chia khách hàng ra làm mấy nhóm? Ở đây, tài liệu đưa ra 3 nhóm khách hàng điển hình dựa trên những biến thể của bài test tính cách DISC, và mỗi nhóm thì cần một chiếc chìa khóa riêng biệt để mở cửa. Nhóm đầu tiên đi. Cá nhân tôi thấy đây có lẽ là lực lượng đông đảo nhất mà những người làm SEO thường xuyên phải đối mặt. Nhóm thực dụng. Nghe tên là thấy mùi số liệu rồi. Đúng. Họ thường là những người làm OPS hiện trường hay là những kế toán trưởng nắm giữ túi tiền của công ty. Đặc điểm nhận dạng của họ ấy họ hoàn toàn dị ứng với những từ ngữ bóng bẩy. Kiểu nghe câu dịch vụ đỉnh cao là thấy ngấy tận cổ. Đến mức chai sạn cảm xúc rồi. Vậy khi đối mặt với nhóm này, spin phải được biến tấu như thế nào? Với nhóm thực dụng này, cơ chế hoạt động của bộ não họ là dữ liệu là vua, lời hứa suông không có giá trị quy đổi. Vì vậy, bước qua khâu xã giao càng nhanh càng tốt. Không rườm ra hỏi thăm thời tiết nhỉ? Đúng, dẹp thời tiết sang một bên đi. Thay vì vẽ ra một viễn cảnh tươi đẹp, hãy đập vào mắt họ những con số khô khan nhưng mang tính quyết định, cung cấp một bảng phân tích chi phí rõ ràng đến từng đồng luôn. Từng đồng một. Trình bày một checklist thủ tục từng bước, minh bạch hóa toàn bộ quy trình làm việc. Và thứ vũ khí mạnh nhất đối với họ chính là case study. Case study thực tế. Đúng, cho họ thấy một tình huống kẹt càng tương tự vào tháng trước mà bạn đã xử lý thành công, đính kèm bằng chứng đàng hoàng. Họ chỉ bị thuyết phục khi cảm thấy rủi ro được kiểm soát bằng những thông số đo lường được. Nói chung là họ cần sự chắc chắn của toán học, không phải sự lãng mạn của văn chương. Thế còn nhóm thứ hai thì sao? Tài liệu gọi họ là nhóm người hoài nghi. Ôi, nhóm này là khó nhằn này. Nhóm này lúc nào cũng mang một tư thế phòng thủ tột độ luôn. Mặc định trong đầu rằng bọn vận tải toàn chém gió, đến lúc có chuyện là phủi tay bỏ chạy hết. Lừa dối quá nhiều lần, nên giờ lúc nào cũng sủ lông nhím lên để tự vệ. Lời nói với họ lúc này hoàn toàn vô tác dụng. Chữa lành cho một người bị tổn thương niềm tin thì không thể dùng lời đường mật được. Cơ chế tiếp cận duy nhất là để hành động, tự lên tiếng. Vậy mình phải làm gì? Với nhóm này, việc cập nhật thông tin một cách chủ động là cốt lõi. Hãy cung cấp cho họ một hệ thống track and trace chuẩn xác, gửi báo cáo hành trình hàng ngày trước cả khi họ kịp mở miệng hỏi. Đi trước một bước. Đúng vậy. Đôi khi, chỉ một bức ảnh chụp thực tế vỏ container của họ đã được đóng niêm phong an toàn tại bãi cũng có sức nặng bằng hàng ngàn lời cam kết rồi. Khi họ thấy những bằng chứng trực quan, lặp đi lặp lại một cách ổn định, thì bức tường hoài nghi sẽ tự động xuất hiện vết nứt. Kiểu thấy tận mắt, sờ tận tay thì mới tin. Rất là thực chiến. Và nhóm cuối cùng có vẻ hiện đại hơn một chút, đó là nhóm người đổi mới. Nhóm này thì sao? Họ thường là những người trẻ, những quản lý chuỗi cung ứng thích sự tối ưu hóa và thực sự chán ghét sự cồng kềnh của giấy tờ truyền thống. Để bắt đúng tần số của nhóm này, chúng ta gạt bảng Excel qua một bên. Gạt Excel đi thì dùng gì? Hãy sâu cho họ một ứng dụng trên điện thoại, có thể theo dõi vị trí tàu trực tiếp, hoặc một hệ thống trích xuất báo giá tự động bằng AI chẳng hạn. Khi họ nhìn thấy công nghệ, họ sẽ thấy sự tương đồng về tư duy phát triển. Tuyệt vời, phân loại quá chi tiết. Đến lúc này, thì bức tranh có vẻ như đã được lắp ghép hoàn chỉnh rồi nhỉ? Chúng ta đã dùng kỹ thuật khám bệnh để tìm ra nỗi đau mất tiền lưu bãi này. Chúng ta đã đọc vị được kế toán trưởng là người thực dụng để gửi đúng một cái bảng chi phí cực kỳ minh bạch. Thế rồi, người kế toán trưởng đó nhìn lướt qua bảng báo giá, ngước lên và thốt ra một câu nói có sức sát thương cao nhất mọi thời đại. Đừng nói là Giá bên em đưa ra cao quá so với chỗ anh đang làm. Trò chơi kết thúc. Bao nhiêu công sức phân tích của chúng ta đổ sông đổ bể hết. Sao? khoảnh khắc cái câu nói đó vang lên ấy, chính là lằn ranh phân biệt giữa một người báo giá nghiệp dư và một chuyên gia thực thụ. Chẳng đấy. Thường thì mọi người sẽ làm gì? Phản xạ tự nhiên nhất của bộ não khi bị từ chối là phòng thủ hoặc nhượng bộ. Nghĩa là sao? Nghĩa là vội vàng giải thích, dạ không, giá em vậy là hợp lý rồi. Hoặc là lập tức lùi bước, dạ vậy để em xin sếp giảm cho anh chị 10 đô nhé. Ồ, giảm giá ngay tấp lự. Cả hai cách này đều là tự sát. Nó cho thấy cái giá trị của chúng ta rất mong manh. Đây không phải là đường cùng, mà thực ra nó là thời điểm lý tưởng nhất để kích hoạt cơ chế nhu đạo, quy trình 6 bước judo trong xử lý phản đối. Mang võ thuật vào bàn đàm phán thương mại. Cơ chế vật lý của nhu đạo trong giao tiếp hoạt động như thế nào nhỉ? Tại sao lại gọi là mượn lực? Hãy hình dung có một khối lượng 100 kg đang lao thẳng về phía chúng ta. Cái khối 100 kg đó chính là sự từ chối về giá của khách hàng. Một cú đấm trực diện. Đúng. Nếu chúng ta giơ tay ra đỡ thẳng mặt, tức là tranh cãi lại khách hàng, cánh tay chúng ta sẽ gãy ngay. Triết lý của Rulo là không đối đầu trực diện. Khi đối thủ lao tới, chúng ta bước sang một bên, nắm lấy tay họ và mượn chính cái đà lao tới để quật ngã họ. À hà,
Mượn lực để quạt ngã. Lực đẩy của khách hàng ở đây chính là mong muốn tối ưu chi phí. Chúng ta sẽ nương theo cái mong muốn đó. Bước sang một bên và nương theo. Vậy áp dụng vào 6 bước cụ thể thì sao? Bước 1, hiển nhiên rồi, là lắng nghe. Lắng nghe như thế nào mới đúng? Tuyệt đối không ngắt lời. Cứ để họ xả hết mọi sự bức xúc về việc giá cước thị trường dạo này leo thang phi lý ra sao, hay là họ đang bị ép chỉ tiêu chi phí thế nào. Việc chúng ta im lặng chịu đựng chính là cái hành động bước sang một bên để né cú đâm trực diện đấy. Đúng rồi, cứ cho họ xả hết đi. Sang bước 2, làm rõ. Chúng ta phải xác định lại mục tiêu của cái lực đẩy này. Phải hỏi, dạ, anh chị thấy cao là đang so sánh với mặt bằng giá chung của thị trường tuần này, hay là đang so với một báo giá cụ thể của hãng tàu XYZ nào khác ạ? Phải có điểm nào cụ thể. Và khi đã biết được đích xác họ đang so sánh với cái gì, chúng ta tiến tới bước 3, đồng cảm. Bước này là nắm lấy tay đối thủ đấy đúng không? Chính xác. Mình sẽ nói kiểu, em hoàn toàn hiểu những áp lực chi phí mà phòng mình đang gánh vác. Trong thời buổi biên độ lợi nhuận mỏng như tờ giấy này, tiết kiệm được 10 đô hay 20 đô cho một container cũng là nỗ lực rất lớn. Wow, nghe rất thấu hiểu. Cơ chế tâm lý ở đây là gì? Chúng ta tước bỏ hoàn toàn vũ khí phòng thủ của họ. Họ nhận ra chúng ta đang đứng cùng phe, cùng chung một mục tiêu bảo vệ ngân sách cho họ, chứ không phải là một kẻ đang cố móc túi họ. Sự thay đổi về mặt tâm lý này thực sự ấn tượng đấy. Và điều đó dẫn chúng ta đến bước 4. Cá nhân tôi cho rằng đây là một bước đi mang tính phẫu thuật cực kỳ tinh vi. Đó là phân lập vấn đề. Phân lập vấn đề, nghe học thuật nhỉ? Thực tế thì nó là một câu hỏi rất gọn. Ngoại trừ vấn đề về giá cước ra, anh chị còn bất kỳ một sự lăn tăn nào về lịch trình tàu chạy hay chất lượng vỏ container bên em không? Câu hỏi này nó giống như một nhát cắt dứt khoát vậy. Giá để che đậy những nỗi sợ sâu xa hơn. Ví dụ như họ không tin tưởng năng lực xử lý rủi ro của người đang chào giá. À, kiểu mượn cớ giá cao để từ chối khéo. Đúng, bằng cách phân lập, chúng ta nhốt vấn đề lại. Nếu họ nói, không, mọi thứ khá ổn, chỉ cần mỗi cái giá thôi, thì bùm, chúng ta đã tóm gọn được rào cản duy nhất. Không còn đường lui, không còn lý do ngầm nào khác nữa. Chính xác. Mượn lực xong rồi nè, khoanh vùng xong rồi nè. Bước 5 chính là lúc tung đòn lật ngược thế cờ. Trả lời bằng cách dịch chuyển trọng tâm. Dịch chuyển như thế nào? Chúng ta không cố chứng minh cái số tiền 20 đô chênh lệch đó là rẻ. Chúng ta chứng minh cái giá trị vô hình đằng sau nó. Ví dụ nhé. Dạ vâng, nhìn trên giấy tờ thì báo giá bên em đang nhỉnh hơn 20 đô. Nhưng hệ sinh thái giải pháp bên em bao trọn gói việc giám sát hải quan từ đầu đến cuối. Tức là vẽ ra cái viễn cảnh an toàn. Chưa hết. Đội ngũ SPS của bên em túc trực 24/7 tại cảng. Nghĩa là anh chị sẽ không bao giờ rơi vào cảnh bị kiểm hóa bất ngờ, hàng không kịp lên tàu, dẫn đến việc đứt gãy chuỗi cung ứng và phải đền bù hợp đồng hàng ngàn đô la. Đỉnh! Lấy một nỗi đau hàng ngàn đô la để đè bẹp sự lưỡng lự về 20 đô la tiền cước. Rất judo. Và rồi, chúng ta khóa chặt đòn thế bằng bước 6, xác nhận. Với 20 đô la chênh lệch, nhưng đổi lại sự trơn tru cho cả dây chuyền sản xuất, loại bỏ hoàn toàn cảnh nơm nớp lo sợ mỗi đêm hàng xuống cảng. Anh chị thấy phương án này mang lại sự an toàn vượt trội hơn hẳn đúng không ạ? Câu hỏi đóng, buộc họ phải đồng ý. Đó không còn là một cuộc mặc cả ngoài chợ nữa rồi. Đó là một sự tư vấn quản trị rủi ro ở tầm vóc của một chuyên gia. Khi nhìn thấu cơ chế của 6 bước judo này, chúng ta sẽ chạm đến một sự thật bao trùm lên toàn bộ ngành logistics mà tài liệu cố gắng truyền tải. Việc chốt được một lô hàng, một cái booking đầu tiên, bất kể bằng kỹ thuật điêu luyện đến đâu, thực chất nó mới chỉ là một cái bắt tay ở vạch xuất phát thôi. Nghĩa là sao? Trò chơi thực sự trong ngành chuỗi cung ứng là một trò chơi đường dài vô tận, không phải ăn xổi ở thì được đâu. À, hiểu rồi. Đặc biệt là trong cái văn hóa kinh doanh Á Đông của chúng ta, nên mà niềm tin và mối quan hệ giữa người với người đôi khi nó có sức nặng hơn cả những điều khoản khô khan trong hợp đồng. Đúng vậy, có những tài khoản khách hàng gắn bó với nhau cả thập kỷ. Không phải vì giá luôn luôn rẻ nhất thị trường đâu, mà vì sự thấu hiểu từ những điều tưởng chừng như nhỏ nhặt nhất. Việc một người làm nghề nhớ ngày sinh nhật của con đối tác này, một tin nhắn cảnh báo bão sớm để nhà máy chủ động đóng hàng này. Hoặc đơn giản là rủ nhau đi một buổi cà phê sáng không hề nhắc đến 2 chữ cước phí. Chuẩn. Những cái hành động phi thương mại đó lại tạo ra một mỏ neo niềm tin cực kỳ vững chắc. Rõ ràng, vai trò của một nhà cung cấp dịch vụ logistics xuất sắc không nằm ở việc tính toán dăm ba cái con số cộng trừ. Họ đóng vai trò như một chất bôi trơn, một loại keo dính kết nối những điểm nghẽn giữa chủ hàng, nhà xe, hải quan và hãng tàu. Cuối cùng, khi một giám đốc mua hàng đặt bút ký duyệt một khoản chi phí logistics cao hơn bình thường, thực chất họ đang chi tiền để mua điều gì? Họ đang mua sự yên tâm cho giấc ngủ của chính mình. Họ mua niềm tin rằng nếu đêm nay bão về, container bị rớt tại cảng, thì đã có người đứng đó dầm mưa để giải quyết thay họ rồi. Cái quá trình lột xác từ một người chỉ biết copy-paste tin nhắn báo giá,
trở thành một chuyên gia tư vấn chuỗi cung ứng thực thụ, đòi hỏi sự am hiểu sâu sắc về vận hành và tâm lý học như thế này đây? Những khuôn mẫu như spin hay những đòn thế nhu đạo giải quyết từ chối, tất cả chỉ là những công cụ cơ học thôi. Tư duy hướng tới việc giải quyết tận gốc nỗi đau của khách hàng mới là vũ khí sắc bén nhất. Hoàn toàn đồng ý. Và để liên tục rèn giũa cái thứ vũ khí đó, để ngừng việc báo giá trong vô vọng và bắt đầu tư vấn như một chuyên gia, thì việc nhúng mình vào những case study thực chiến mỗi ngày là điều bắt buộc. Những người làm nghề nếu muốn đào sâu hơn nữa vào những kỹ thuật sắc lẹm này, chắc chắn không nên bỏ qua những phân tích thực tế trên kênh Đời Sale Logistics. Đăng ký ngay để không bá lỡ. Đúng rồi, đó là nơi những lý thuyết này được đưa vào mổ xẻ dưới áp lực thật của cảng biển. Hãy đăng ký kênh ngay nhé! Đó là một sự đầu tư hoàn toàn xứng đáng cho những ai muốn đi đường dài trong ngành này. Bây giờ, nếu chúng ta tua ngược thời gian một chút, quay trở lại với cái bối cảnh ở những phút đầu tiên của buổi thảo luận. Một buổi sáng thứ hai, tay lại chạm vào bàn phím, chuẩn bị gõ cái dòng chữ tàu bên em đi nhánh, giá cực tốt. Lần tới, khi cái khoảnh khắc đó đến, hãy cho phép bản thân dừng lại vài giây. Chỉ vài giây để hình dung lại chiếc đồng hồ đếm tiền taxi đang chạy điên cuồng của phí lưu bãi. Hãy nhớ lại đòn thế bước sang một bên nương theo sức đối thủ của judo. Nhớ lại bộ câu hỏi dọi đèn pin vào vết thương của Espen. Và hãy tự hỏi, vị khách hàng mà chúng ta chuẩn bị tiếp cận, họ đang thuộc nhóm người nào? Họ cần dữ liệu, bằng chứng hay là công nghệ? Ngôi nhà của họ có đang bốc cháy hay không? Rất đáng suy ngẫm. Và trước khi chúng ta khép lại cuộc thảo luận này, có một câu hỏi mang tính chất phản tỉnh, được khơi gợi từ sâu thẳm những nguyên lý cốt lõi mà chúng ta vừa phân tích. Hãy thử nhắm mắt lại và nghĩ về tài khoản khách hàng lớn nhất, mang lại doanh thu cao nhất mà bạn và hệ thống của bạn đang chăm sóc ở thời điểm hiện tại. Rồi sao nữa? Liệu chúng ta có thực sự nắm được cái vết thương đang rỉ máu lớn nhất của họ ở thời điểm này là gì không? Hay chúng ta chỉ đang hài lòng và tự mãn vì thuộc lòng được dăm ba tuyến đường biển mà họ hay xuất hàng đi? Một sự thật có thể gây giật mình đấy. Nếu câu trả lời cho cái câu hỏi dọi đèn pin đó là có vẻ như chưa rõ ràng lắm, thì có lẽ đã đến lúc chúng ta cần nghe lại chuyến lặn sâu này lần thứ hai để nhặt lại những mảnh ghép bị bỏ lỡ trước khi một đối thủ khác dùng chính vòng lặp spin để tìm ra nỗi đau đó thay chúng ta. Rất có thể đấy, cạnh tranh khốc liệt mà. Xin cảm ơn sự đồng hành sâu sắc của mọi người trong suốt cuộc thảo luận ngày hôm nay. Hãy tiếp tục giữ cho chuỗi cung ứng của mình luôn trơn tru và hẹn gặp lại trong những chuyến lặn sâu phá bằng tiếp theo. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.